Mỗi khi đèn đỏ bật sáng, chàng trai yêu đời này trở thành nguồn cảm hứng sống động. Anh bắt đầu nhảy múa, tạo nên một không khí vui tươi cho mọi người xung quanh. Ánh đèn giao thông trở thành đèn sân khấu. Và mỗi bước nhảy của anh ta như là một bức tranh hạnh phúc. Những người đi xe xung quanh không thể không mỉm cười và trầm trồ khen ngợi. Chàng trai này chính là vũ công đèn đỏ của thành phố, mang lại niềm vui đặc biệt giữa bận rộn hàng ngày. Mười đêm!